Đây là câu chuyện về số 0, một con số nhỏ bé mà bạn thấy hàng ngày, từ số dư tài khoản ngân hàng khi bạn cháy túi, hoặc rất nhiều số 0 khi bạn giàu đến mức mà bạn ngắm số 0 bạn cảm thấy vui, hoặc là điểm thi, nếu mà quên học bài thì có một số 0, nếu mà học thật chăm thì có thêm số 1 ở phía trước. Nhưng bạn có biết được không, số 0 không chỉ là một con số, mà nó là một phát minh vĩ đại thay đổi cả thế giới. Vâng, một phát minh vĩ đại đã thay đổi cả thế giới. Và những người mang số 0 đến với chúng ta chính là những nhà toán học ở Ấn Độ cổ đại. Vậy tại sao người Ấn Độ phải nghĩ ra số 0? Và nó đã làm gì để khiến cả thế giới phải ngả mũ, kính phục dù nó chỉ là số 0? Đây là Ấn Độ cổ đại, cách đây hàng nghìn năm, vào khoảng thế kỷ thứ 3 đến thế kỷ thứ 7. Đây là thời kỳ vàng son của văn minh Ấn Độ, đặc biệt là dưới triều đại Gupta, khi mà khoa học, nghệ thuật và triết học đều phát triển rực rỡ. Vào thời đó, nhân loại đã biết đếm và tính toán, nhưng cách họ ghi số thì đúng là một cơn ác mộng. Ví dụ, người La Mã dùng các chữ cái như là Y, V, X để biểu thị số. Bạn thử tưởng tượng xem, muốn viết số 248, bạn phải viết như thế nào? Lâu lắm rồi không học số La Mã thì mình có khi cũng quên mất, nhưng hình như phải viết là CCXLVIII. Còn nếu mà muốn cộng trừ thêm nữa thì đó là một chuỗi ký tự loằng ngoằng và tính toán kiểu cộng đi trừ lại trừ thế nọ thế kia quá phức tạp. Đó là người La Mã, và bây giờ số La Mã thì chúng ta chủ yếu là dùng để mà đánh những cái con số đơn giản, những cái số nhỏ mà thôi. Người Babylon thì lại có một hệ thống số dựa trên cơ số 60, và họ dùng một ký hiệu giống như khoảng trống để biểu thị là không có gì. Nhưng cái khoảng trống đó không phải là số 0 như chúng ta biết, mà chỉ là một cách đánh dấu tạm bợ. Người Maya ở châu Mỹ cũng có khái niệm về số 0, nhưng họ dùng nó chủ yếu trong lịch pháp, không phải là trong toán học phổ quát, tức là chủ yếu cho phục vụ những nghi thức tâm linh, chứ để tính toán hàng ngày thì không có. Vậy người Ấn Độ đã làm gì khác biệt? Họ nghĩ ra một thứ mà giờ đây chúng ta gọi đó là hệ thống số thập phân theo vị trí, tức là hệ cơ số 10 mà chúng ta vẫn đang dùng hàng ngày. Trong hệ thống này, giá trị của một chữ số phụ thuộc vào vị trí của nó. Ví dụ, số 205 có nghĩa là 200, không chục và 5 đơn vị. Nhưng nếu không có số 0, làm sao bạn biết được là không có hàng chục ở đó? Nếu bạn chỉ viết là 25, người ta sẽ hiểu nhầm thành 25 thay vì 205. Thế là số 0 ra đời như một người hùng thầm lặng, giúp lấp đầy khoảng trống trong hệ thống số và làm cho mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. Nhưng số 0 không chỉ là một ký hiệu, nó còn mang một ý nghĩa triết học sâu sắc. Khái niệm này rất gần với tư tưởng của Phật giáo và Kỳ Na giáo, nói về sự vô định, sự không tồn tại, nhưng đồng thời cũng là tiềm năng cho mọi thứ. Bạn có thể hình dung số 0 giống như một tờ giấy trắng, nó chẳng có gì, nhưng lại có thể trở thành bất kỳ một thứ gì, vì người ta có thể viết lên đấy bất kỳ một thứ gì mà. Một trong những ghi chép sớm nhất về số 0 được tìm thấy trong một tài liệu toán học cổ Ấn Độ có niên đại từ thế kỷ thứ 3 hoặc thế kỷ thứ 4. Tài liệu này chứa các bài toán và ký hiệu, trong đó số 0 được biểu thị bằng một dấu chấm nhỏ. Đến thế kỷ thứ 7, nhà toán học thiên tài có tên là Brahmagupta đã đưa mọi thứ lên một tầm cao mới. Ông viết một cuốn sách, trong đó định nghĩa rõ ràng các quy tắc toán học liên quan đến số 0. Ví dụ như 0 cộng với một số thì vẫn là số đó. 0 nhân với bất kỳ số nào cũng bằng 0. 0 chia cho một số thì bằng 0. Nhưng ông cũng lưu ý rằng chia một số cho 0 thì không xác định. Đó là một ý tưởng rất hiện đại so với cách hiểu của con người thời bây giờ. Những quy tắc này với chúng ta bây giờ thì rất đơn giản, nhưng vào thời đó chúng là một cuộc cách mạng. Số 0 không chỉ là một ký hiệu mà giờ đây trở thành một con số thực thụ có vai trò quan trọng ở trong toán học. Một số 0 thôi nhưng nó đã thay đổi toán học ra sao? Đầu tiên là nó giúp hoàn thiện hệ thống số thập phân. Nhờ số 0, hệ thống số thập phân trở nên rất hiệu quả. Trước đây nếu không có số 0, việc ghi chép các số lớn sẽ rất khó khăn. Ví dụ, nếu bạn muốn viết số 1 triệu, bạn sẽ phải viết một chuỗi ký tự dài dòng hoặc dùng những từ ngữ như là 1000. Với số 0, bạn chỉ cần viết 1 triệu với số 1 đứng đầu, tiếp sau đó là 6 số 0 liên tiếp, rất ngắn, rõ ràng và ai nhìn cũng hiểu. Hệ thống này không chỉ giúp ghi số dễ hơn mà còn làm cho các phép tính trở nên đơn giản hơn rất nhiều. Hãy thử tưởng tượng, bạn là một thương nhân ở thời cổ đại, cần tính toán doanh thu và doanh thu của bạn là 1000 chẳng hạn. Với hệ thập phân và số 0, bạn viết rất đơn giản. Số 0 đồng thời cũng là nền tảng cho đại số. Số 0 không chỉ giúp ghi con số bình thường mà còn mở ra cánh cửa của đại số, một lĩnh vực toán học mà chúng ta không thể sống thiếu vào ngày hôm nay. Trước khi có số 0, toán học chủ yếu chỉ xoay quanh việc đếm và đo lường. Nhưng với số 0, các nhà toán học có thể giải những phương trình phức tạp hơn.
Nhà toán học người Ấn Độ Brahmagupta còn đi xa hơn khi định nghĩa khái niệm số âm. Ông nói rằng nếu bạn trừ một số lớn hơn khỏi một số nhỏ hơn thì bạn sẽ được số âm. Ví dụ như là 3 trừ 5 thì bằng âm 2. Một lần nữa chúng ta lại nghe rất bình thường, nhưng vào thời đó số âm là một ý tưởng rất mới mẻ và không chính là cầu nối để có được khái niệm âm hay là dương. Trong thiên văn học và đo lường, số 0 còn đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Ở Ấn Độ cổ đại, các nhà thiên văn học cần tính toán vị trí các hành tinh và ngôi sao với độ chính xác cao. Họ phải làm việc với những con số rất lớn như khoảng cách từ trái đất đến mặt trăng, hoặc những con số rất nhỏ như góc lệch của một ngôi sao. Hệ thống số thập phân với số 0 giúp họ ghi lại những con số này một cách gọn gàng, đồng thời thực hiện các phép tính phức tạp một cách dễ dàng hơn. Cái số 0 nó không chỉ sống ở Ấn Độ mà nó còn lên đường đi chu du khắp thế giới, và nó đã mang theo một cuộc cách mạng toán học. Hãy cùng xem hành trình của nó. Vào khoảng thế kỷ thứ 9, các học giả Hồi giáo ở Trung Đông bắt đầu tiếp xúc với hệ thống số thập phân của người Ấn Độ thông qua các tuyến đường thương mại. Từ thế giới Hồi giáo, số 0 tiếp tục hành trình đến châu Âu. Nhưng bạn có biết được không, khi mới đến châu Âu vào khoảng thế kỷ thứ 10, số 0 không được chào đón. Người châu Âu lúc đó vẫn trung thành với số La Mã và họ thấy số 0 thật là kỳ lạ. Một số người còn gọi nó là con số của quỷ vì nó đại diện cho hư không, một khái niệm bị coi là đáng sợ trong thời Trung Cổ. Từ châu Âu, hệ thống số thập phân với số 0 sau này mới lan ra khắp thế giới thông qua thương mại, khoa học và quá trình thuộc địa. Đến thế kỷ 17, khi châu Âu bước vào thời kỳ phục hưng và cách mạng khoa học, số 0 đã trở thành một phần không thể thiếu của toán học và khoa học trên toàn cầu. Số 0 là xương sống của khoa học hiện đại. Trong vật lý, số 0 xuất hiện gần như là trong mọi phương trình quan trọng. Ví dụ, định luật thứ nhất của Newton nói rằng mọi vật sẽ đứng yên, tức là vận tốc bằng 0 nếu không có lực tác động. Trong hóa học, số 0 cũng xuất hiện. Nhưng số 0 thực sự tỏa sáng trong khoa học máy tính. Hệ nhị phân gồm có 0 và 1 là ngôn ngữ của máy tính. Mọi thứ bạn đang làm trên điện thoại, laptop, internet, từ việc xem video này, chơi game, gửi tin nhắn, chuẩn bị comment, đều dựa trên các chuỗi 0 và 1. Nếu không có số 0, sẽ không có hệ nhị phân, và thế giới công nghệ như chúng ta biết ngày nay có lẽ sẽ không tồn tại, hoặc tồn tại nhưng rất khác. Hãy thử hình dung một ngày không có smartphone, không có YouTube, không có wifi, thực sự là một cơn ác mộng. Số 0 còn đóng vai trò quan trọng trong trí tuệ nhân tạo, chúng ta vẫn gọi là AI. Các thuật toán của máy như những thứ đang chạy trên YouTube để gợi ý video này cho bạn đều dựa trên các phép tính toán học phức tạp, mà số 0 là lõi và hệ nhị phân cũng là điều cực kỳ quan trọng như đã đề cập. Nói một cách khác, không có số 0, mình không thể nói chuyện với các bạn qua video này. Ngày nay số 0 xuất hiện ở khắp mọi nơi. Khi bạn kiểm tra thời tiết trên điện thoại, các phép tính dự báo cũng dựa trên số 0. Khi bạn dùng GPS để tìm đường, các thuật toán định vị cũng phải dựa trên số 0. Thậm chí khi bạn chơi một trò chơi điện tử, mọi chuyển động của nhân vật đều được tính toán bằng các chuỗi 0 và 1. Phát minh của người Ấn Độ cách đây hàng nghìn năm vẫn đang ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta mỗi ngày. Từ việc bạn kiểm tra tin nhắn trên điện thoại, đến việc các nhà khoa học nghiên cứu hố đen cách xa hàng tỷ năm ánh sáng, tất cả đều bắt nguồn từ số 0. Nó là minh chứng cho việc một ý tưởng nhỏ bé có thể tạo ra những thay đổi lớn lao. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.